Dù bạn có giỏi hóa đến đâu thì bạn cũng không thể biết khi tình yêu và hận thù trộn lẫn nhau sẽ cho ra kết quả như thế nào. Thân là đốc quân bao năm chinh chiến ngoài tiền tuyến, không một nỗi đau nào là anh chưa từng trải qua. Thế nhưng cho đến khi quay về chịu tang cha mới là lúc anh gục ngã. Anh đau đớn, anh gục ngã không phải vì cha anh đã đi chầu Diêm Vương. Anh đau khổ như vậy vì mới vài ngày trước người anh yêu thương nhất đã gả cho cha anh làm vợ lẽ thứ 6 của ông. Mặc dù vẫn còn yêu cô cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, nhưng anh quyết phải cho cô nếm trải vị đắng của cuộc đời. Vào một đêm mưa to gió lớn, sấm chớp đùng đoàng, dì Năm Phương Phi vừa lén lút làm chuyện trái với luân thường đạo lý thì lão gia Tiết Triệu Côn đã về. Kỷ Vân Liên, một cô gái xinh đẹp như hoa, vừa mở cửa xe đón lão gia đã bị lão cho ăn một phát tát đau điếng. Hóa ra Kỷ Vân Liên chính là người thông báo chuyện xấu của Phương Phi cho lão gia biết. Cô muốn vạch trần bộ mặt giả tạo của Phương Phi, cũng như những chuyện xấu xa ta đã làm với cô. Thấy lão Phật gia hiên ngang cầm súng bước vào, tưởng đâu ông sẽ cho đôi mèo mả gà đồng kia ăn một viên kẹo đồng. Ai ngờ sáng hôm sau khắp nơi loan tin Tiết Triệu Côn rời xa nhân thế vì bệnh tật. Người ngồi trên bàn thờ ăn chuối cả nải ăn gà cả con không phải đôi tình nhân kia mà lại chính là Tiết Triệu Côn. Kỷ Vân Liên vừa được gả vào nhà họ Tiết làm dì Sáu chưa được bao lâu đã phải quỳ gối chịu tang, chưa kịp mang trong mình dòng máu của lão Phật gia đã phải làm góa phụ. Thế nhưng cô không quan tâm đến việc này. Cái cô quan tâm là vì sao Tiết Triệu Côn lại đi chầu Diêm Vương một cách vô lý như vậy. Con trai cả của Tiết Triệu Côn là Tiết Đông Phong đang là nguyên soái trong quân đội, cũng từ tiền tuyến trở về để chịu tang cha. Trước khi về anh đã nghe thiên hạ đồn thổi rằng dì Sáu anh là một ca nữ vừa có tài vừa có sắc. Mặc dù còn rất trẻ nhưng vì ham tiền tài vật chất nên quyết định gả cho lão Tiết. Vừa bước vào phòng, Tiết Đông Phong đã dùng giải khăn trắng khống chế người phụ nữ ấy. Anh muốn để mụ dì ghẻ này đi theo cha mình ngay và luôn. Nhưng một giây sau anh đã vội buông tay vì nghe thấy giọng nói quen thuộc. Vân Liên muốn quay người bỏ chạy nhưng đã bị Đông Phong kéo lại. Ai mà có ngờ mụ dì ghẻ trong truyền thuyết của Đông Phong lại chính là người yêu cũ của anh. Năm xưa cô đã cùng anh thề non hẹn biển. Cả hai thề thốt đợi tới khi Đông Phong đi du học quay về sẽ nên duyên vợ chồng. Thế nhưng hiện thực trước mắt quá phũ phàng. Thấy người mình thương, Vân Liên ngỡ ngàng buông con dao xuống đất. Đông Phong thắc mắc lẽ nào năm đó Vân Liên nằng nặc chia tay anh vì muốn được gả làm vợ bé cho cha. Sự thật có phải như vậy không? Mặc cho Vân Liên khóc nức nở, Đông Phong vẫn kéo cô vào phòng riêng tra khảo từng câu. Quá khứ đã qua, Vân Liên không muốn nhắc lại. Chuyện của hai người đã là chuyện của nhiều năm trước. Vân Liên muốn quay người rời đi nhưng Đông Phong lại chĩa súng về phía cô. Hết cách, Vân Liên đành phải quay lại đối mặt với sự thật. Cô thẳng thắn thừa nhận cô thích cha anh, bởi ai cũng biết lão ta lắm tài, đặc biệt là tài sản. Cô yêu cái khối tài sản kết xù ấy hơn bất cứ thứ gì. Nói rồi Vân Liên quay sang trách móc Đông Phong. Nếu năm đó anh không giả nghèo giả khổ thì cô đã gả cho anh từ lâu. Như vậy thì mọi chuyện đâu ra nông nỗi này. Sau đó Vân Liên từ từ bước về phía Đông Phong, tự tay kéo súng dí sát vào tim mình. Mặc dù trong lòng lửa giận ngút trời nhưng Đông Phong không dám ra tay sát hại người con gái mình yêu. Anh cởi bỏ lớp áo bên ngoài để cô nhìn hết những vết sẹo dày như mạng nhện trên cơ thể anh. Trong thời kỳ chiến tranh loạn lạc, ngoài tiền tuyến khắp nơi đều là khói đạn. Bom đạn là con dao hai lưỡi, là thứ tuyệt tình nhất trên đời. Đã biết bao nhiêu lần Đông Phong phải đứng trước cánh cửa địa ngục, nhờ các cụ gánh còng lưng mà anh mới sống sót đến giờ phút này. Mỗi lần gặp hiểm nguy trong đầu anh lại nghĩ nhất định phải nhìn thấy Vân Liên đau khổ anh mới có thể nhắm mắt xuôi tay. Nghe anh nói vậy, Vân Liên lại nói chưa lúc nào cuộc sống của cô hạnh phúc hơn lúc này. Đông Phong nghe mà tức phát điên, anh nhào tới ôm hôn cô điên cuồng. Vân Liên cố gắng né tránh rồi đẩy mạnh anh ra. Cô thà đi chầu Diêm Vương còn hơn cùng anh làm chuyện đó. Lực bất tòng tâm, Đông Phong không kìm được mà nước mắt lưng tròng. 10 ngày sau khi trở thành góa phụ, Vân Liên một mình lang thang trên đường lớn. Một tên trộm trên đường trốn chạy đã va phải cô. Thấy một chiếc xe hơi đang lao tới chuẩn bị cán nát mặt dây chuyền, Vân Liên liều mình chạy ra nhặt nó lên. Thật ra Đông Phong vẫn luôn giữ một vị trí vô cùng quan trọng trong lòng Vân Liên, chỉ là cô có nỗi khổ riêng lúc này chưa thể giải thích. Vân Liên vội vàng tới nhà hát Tân Đô gặp Sính Nhi. Vừa tới nơi, Sính Nhi đã đưa cho Vân Liên tấm hình chụp lén cảnh vụng trộm của Phương Phi. Sính Nhi chê bai lão Tiết già cả vô dụng, hưng hực khí thế đi bắt gian mà lại tức đến nỗi đi chầu Diêm Vương ngay tại chỗ. Còn chưa kịp vạch mặt, đôi mèo mả gà đồng đã ngỏm củ tỏi. Mặc dù đã có bằng chứng trong tay nhưng đối với Vân Liên như vậy là chưa đủ. Cô muốn ta phải mất hết tất cả. Bên này kẻ theo đuôi Vân Liên đã bị Đông Phong bắt gặp. Anh lập tức cho hắn ăn no đòn để cảnh báo. Vân Liên vừa ra khỏi nhà hát thì thấy tay Đông Phong bị thương. Cô vội vàng chạy lại giúp anh lau vết máu. Thấy vậy Đông Phong vội ngăn Vân Liên lại. Anh nói hành động của cô lúc này là hành động thiếu chuẩn mực. Đông Phong tò mò muốn biết lý do Phương Phi thuê người theo dõi Vân Liên. Thế nhưng cô cũng chỉ là nạn nhân, cô nào có hay biết chuyện này. Đông Phong lục lọi túi xách của Vân Liên thì thấy tấm hình chụp chung của cô và cha anh. Một già một trẻ, quả là đẹp đôi quá đi. Mặc cho Đông Phong có mỉa mai như thế nào, Vân Liên cũng chỉ biết quay người rời đi. Đông Phong nói với theo khoe khoang bản thân sắp nhậm chức tân đốc quan của Giang Thành. Giờ đây cô có hối hận khi rời xa anh thì cũng đã muộn. Nói rồi Đông Phong đưa cho Vân Liên một khoản tiền lớn để cô rời khỏi nhà họ Tiết. Vân Liên tức giận ném tiền xuống đất rồi quay gót rời đi mất. Về tới phòng, khi nhớ tới những lời nói cay đắng Vân Liên đã nói khi cả hai đường ai nấy đi, Đông Phong tức giận đập phá đồ đạc. Vân Liên vừa về tới nhà đã chạm trán Phương Phi. Cái cách nói chuyện chảnh chọe của ta mới trứng tai gai mắt làm sao. Mỗi lời nói ta thốt ra đều là kiếm cớ sinh sự với Vân Liên. Tức cái mình cô tặng cho một cái tát như trời giáng. Phương Phi tức giận quay sang khống chế Vân Liên. Thấy mẹ của lão già Tiết Triệu Côn bước vào, Phương Phi vội vàng chạy tới nịnh nọt. Bao nhiêu tội lỗi ta đổ hết lên đầu Vân Liên đáng thương.
Không những vậy, Phương Phi còn nói cho lão bà biết chuyện nửa đêm nửa hôm Vân Liên đã mò vào phòng cháu trai bà. Không đợi Đông Phong về phân định rõ đúng sai, lão bà đã kêu bà vú trương cho Vân Liên ăn liên hoàn tát. Sau đó bà còn cảnh cáo cô phải biết thân biết phận. Phương Phi đứng một bên liên tục thêm mắm dặm muối. Vân Liên liên tục bị tát đến khi máu rơi đầy sàn. Khi cô xỉu ngang xỉu dọc vì đau đớn, đám gia nhân liền khiêng cô ra ngoài sân. Một người đàn ông lạ mặt bỗng từ đâu xuất hiện đỡ Vân Liên dậy. Đúng lúc này Đông Phong cũng đã quay về. Anh muốn đích thân bồng bế cô vào phòng để cô nghỉ ngơi. Đông Phong ngồi một bên chỉ muốn xem thương tích của Vân Liên ra làm sao. Thế nhưng anh vừa chạm vào mặt cô thì cô đã hốt hoảng bật dậy. Vốn tưởng anh muốn giở cho cô, không ngừng la hét rồi tạt nước vào người anh. Đông Phong tức giận tiến về phía cô không ngừng hỏi tội. Nói rồi anh lập tức cởi áo rồi đi về phía tủ đồ. Lúc này Vân Liên vẫn giữ nguyên suy nghĩ đen tối của bản thân. Cô nhanh chóng chạy tới chắn ngang trước mặt anh. Nhưng chỉ một lát sau cô đã nhận ra anh chỉ muốn thay một bộ đồ khác. Chỉ là do cô đã suy nghĩ quá nhiều. Vân Liên níu tay Đông Phong cầu xin anh đừng đuổi cô. Xin anh hãy để cô ở lại nhà họ Tiết thêm một thời gian nữa. Dù có phải làm kẻ hầu người hạ cho anh cô cũng cam lòng. Cái gật đầu của Đông Phong khiến bà nội tức đổ mồ hôi tức sôi nước mắt. Bà dùng roi mây liên tục quất vào lưng anh. Bà thật sự không chấp nhận được chuyện này. Đường là dì Sáu mà giờ đây lại trở thành con hầu bên con trai chồng. Người đời mà biết thì họ sẽ dị nghị nhà họ Tiết như thế nào. Đông Phong làm vậy khác nào bôi cho chất chấu vào mặt bà. Sau chuyện này, tần suất Phương Phi mỉa mai Vân Liên đã tăng lên một cấp độ mới. Ngay cả khi Vân Liên lau xe, ta cũng không để cô yên. Ta bước ra bắt cô phải lau giày cho mình. Thấy Vân Liên tỏ ra không quan tâm, Phương Phi liền mạnh tay vuốt má cô. Biết giờ đây bản thân chỉ là một con hầu, Vân Liên đành cúi xuống lau giày cho Phương Phi. Một tiếng súng vang lên. Đông Phong gọi Vân Liên đứng dậy. Thấy Vân Liên giật mình suýt ngã, Đông Phong vội chạy lại đỡ cô. Anh tuyên bố từ nay về sau Vân Liên là người hầu của anh. Nhiệm vụ của cô là phục vụ cho một mình anh, không một ai có quyền sai bảo cô. Phương Phi không ngừng dặn dò Đông Phong phải cảnh giác Vân Liên, nhất định không được để cho con hồ ly tinh trẻ tuổi này làm cho mê muội. Nghe vậy Đông Phong cũng không nói gì cả. Anh chỉ nhờ A Nam tạt xô nước lạnh cho dì Năm đây tỉnh hồn. Buổi tối tranh thủ lúc không có ai, Vân Liên lén thả tấm hình vụng trộm vào phòng Phương Phi. Nhìn thấy bức ảnh cô ta lập tức tái mặt. Vân Liên gọi điện thoại hẹn lát sau gặp chị Sính Nhi tại chỗ cũ. Cô vừa cúp máy thì Đông Phong xuất hiện. Anh nói anh muốn về nhà nghỉ ngơi một chút. Sau đó anh đưa cô một lọ thuốc. Vân Liên cầm lấy rồi quay người rời đi. Nhưng Đông Phong kéo cô lại, bắt cô phải uống trước mặt anh để mau hết bệnh. Còn nếu trái ý anh thì biến ra khỏi nhà. Vân Liên uống xong, Đông Phong liền đưa cô số bánh anh đã mua. Thế nhưng đáp lại anh lại là cái quay người lạnh lùng của cô. Đông Phong kéo tay Vân Liên lại. Anh tiếp tục cảnh cáo giờ đây thân phận của cô chỉ là người hầu. Cô nóng lòng ra ngoài để làm gì? Đồng hồ điểm đúng 9 giờ. Cô phải ra ngoài ngay lập tức. Đông Phong muốn cô ở lại nhà họ Tiết để chứng kiến giây phút anh trở thành đốc quân. Tại khách sạn Tân Tân, Phương Phi bước vào tìm Tiết. Chí Hải cũng là gã tình nhân của Lúc đó hắn đang ăn chơi cùng đám kỹ nữ. Vừa xuất hiện liền đập đồ rồi đưa tấm hình cho hắn xem. Lúc này trong lòng lo sợ hơn bao giờ hết. Phương Phi liên tục la lối khiến Chí Hải tức giận. Hắn dằn mặt bảo cứ yên tâm dự tiệc, vụ việc về tấm ảnh hắn sẽ có cách lo liệu. Sính Nhi đứng bên ngoài đã nghe hết tất cả. Đúng lúc này bỗng có một người đàn ông bắt cô đi. Vân Liên đến tìm Sính Nhi nhưng mãi chẳng thấy chị. Từ đâu Phương Trường Lâm, cháu của Phương Phi, đột ngột lại gần ôm eo các kiểu. Hắn bắt cô phải uống hết ly rượu với hắn. Vân Liên uống nhanh để thoát thân lo chuyện của mình. Vậy mà Trường Lâm cứ sàm sỡ ép cô uống cạn ly rượu. Đông Phong đang giận nên không thèm đếm xỉa đến Vân Liên. Thấy Vân Liên đẩy mình ra, Trường Lâm liền tạt hết rượu vào mặt cô trước sự chứng kiến của mọi người. Vân Liên cũng không vừa gì mà thẳng tay tát vào mặt cậu ta. Khi thấy Trường Lâm rút súng kề cổ Vân Liên, lúc này Đông Phong đã chịu lên tiếng. Đông Phong từ từ bước lại. Tiết Chí Hải xuất hiện kêu người đưa Trường Lâm ra ngoài, còn hắn lấy khăn lau mặt cho Vân Liên. Đông Phong đứng đó dặn anh trai đừng lo chuyện bao đồng vì cô gái này là người của anh. Vân Liên vào trong nhớ lại lời chị Sính Nhi rằng Chí Hải là nhân vật nguy hiểm, phải cẩn trọng đề phòng. Bỗng Đông Phong mở cửa. Anh hỏi cô hóa ra nóng lòng ra ngoài như thế là để gặp Chí Hải hay sao? Vân Liên cũng trả lời thuận theo câu hỏi của anh, khiến anh giận dỗi. Anh bắt cô thay ngay chiếc đầm mà anh vừa quăng xuống đất. Anh vẫn muốn hỏi lý do nhưng Vân Liên chỉ im lặng. Đông Phong ra ngoài thì gặp anh trai. Hắn hỏi chuyện liên quan giữa anh và Vân Liên. Đã vậy còn nói xấu cô. Đông Phong gạt tay hắn. Lúc này Phương Phi cũng có mặt. Ta liên tục bôi nhọ Vân Liên. Đông Phong không nói nhiều, lập tức chĩa súng thẳng vào đầu Hai anh em quằn qua quằn lại. Hôm nay là ngày vui nên mọi chuyện dừng tại đây. Vân Liên tiếp tục tìm kiếm Sính Nhi. Lúc này buổi đấu giá đang diễn ra. Ông chủ Dương nhiệt tình ủng hộ quyên góp vào ngân sách quân sự cho đốc quân Tiết mới nhậm chức. Vật phẩm đấu giá cuối cùng là bức tranh của nhà họ Kỷ. Họ tuyên dương người đóng góp bức tranh này là chiến sĩ yêu nước Phương Phi. Vì năm đó tố cáo nhà họ Kỷ phản quốc và buôn bột mì, Vân Liên vô cùng đau đớn và ấm ức. Phương Phi là em gái nuôi của mẹ cô, đã hại gia đình cô nhà tan cửa nát. Vậy mà giờ đây ta lại thản nhiên sống trong nhung lụa. Nghĩ lại chuyện quá khứ cô vẫn khóc nức nở. Vân Liên lui vào trong gục ngã đau đớn. Trường Lâm tranh thủ lợi dụng lúc này bịt thuốc mê cô. Cậu ta ép cô uống loại thuốc kích thích rồi bản thân cũng uống một viên. Nhận được tin Vân Liên xảy ra chuyện, Đông Phong sốt ruột đích thân kiếm cô cho bằng được. Lúc này khắp cơ thể Vân Liên nóng ran. Trường Lâm đang chuẩn bị hành xử thì nghe tiếng Đông Phong khiến cậu ta giật mình. Sau khi Trường Lâm nhảy ra cửa sổ thoát thân, Đông Phong đã xông vào kịp lúc. Lúc này cơ thể Vân Liên nóng hừng hực. Cô cố chịu đựng không cần anh quan tâm.
Đông Phong chiều lòng cô đứng sang một bên uống rượu. Hành động gỡ cà vạt của anh làm Vân Liên càng lúc càng khó chịu. Cô không ngừng cọ quậy và nắm chặt chiếc váy. Đông Phong lo lắng muốn đưa Vân Liên đi bệnh viện, nhưng có vẻ như Vân Liên đã không còn kìm lòng mình được nữa. Cô chủ động hôn anh còn đưa anh lên sofa. Hai người đã chính thức ăn nằm với nhau từ đêm đó. Sáng hôm sau nắng đã lên, anh đưa tay che nắng cho cô. Vân Liên vừa tỉnh dậy còn choáng váng. May mà Đông Phong kịp đỡ lấy cô. Anh nhắc lại chuyện đêm qua nhưng cô không muốn nghe. Cô bắt anh phải quên đi tất cả. Lúc này Đông Phong nói thêm rằng cô là con của kẻ phản quốc nên giờ nếu muốn ở lại nhà họ Tiết thì phải ngoan ngoãn nghe theo anh. Vân Liên nghe cái tỉnh lại liền. Cô tức giận bỏ đi. Vân Liên dặn lòng phải tập trung vào việc quan trọng hơn. Ra bên ngoài cô ném một chiếc hoa tai xuống sàn. Bên này Sính Nhi bị đánh bầm dập. Kẻ làm điều này là cặp gian phu dâm phụ đang ngồi trình hình trước mặt cô. Phương Phi muốn Sính Nhi giao cuộn phim quay lén họ nhưng chị ấy nhất quyết không nói. Thấy phía sau có mảnh thủy tinh, Sính Nhi cầm lên tính đâm Phương Phi một phát. Chí Hải đỡ cho ta nên đã chảy máu. Sau đó hắn tát thẳng mặt Sính Nhi. Đông Phong lôi đám người của Chí Hải ra tra khảo xem đêm qua ai dám cả gan hại Vân Liên. Đông Phong nhắc lại chuyện đêm qua có kẻ cưỡng ép Vân Liên ngay chính chỗ của anh trai. Đông Phong chỉ cần một lời giải thích. Chí Hải tức giận nhưng vẫn tỏ vẻ bình thường, sai A Bắc tìm kẻ đó ngay lập tức. Vân Liên muốn vào trong để tìm người. Cô kiếm cớ vào tìm chiếc bông cố tình làm rơi khi nãy. Đông Phong nghe thấy giọng nói của Vân Liên văng vẳng bên ngoài. Anh vội chạy ra giải vây cho cô thoát khỏi tên sàm sỡ. Chí Hải bước ra giải quyết vấn đề. Dù sao cũng chỉ là một chiếc hoa tai. Hắn tính đưa cô đến cửa hàng bách hóa mua đôi khác. Thế nhưng mục đích của Vân Liên là muốn vào trong tìm Sính Nhi. Cô chuẩn bị vào thì thấy Sính Nhi nhảy lầu ngỏm củ tỏi ngay tại chỗ. Vân Liên nhớ lại lời chị Sính Nhi từng nói, đợi sau khi điều tra xong cả hai sẽ mở một cửa hàng nhỏ cùng nhau buôn bán. Thế nhưng giờ đây cô lại phải chứng kiến cảnh này. Vân Liên không thể chấp nhận nổi, liền ngất xỉu. Đông Phong đưa cô về nghỉ ngơi. Dù đang hôn mê nhưng Vân Liên vẫn luôn miệng gọi tên Sính Nhi. Vân Liên vừa tỉnh dậy Đông Phong đã gặng hỏi nhưng cô vẫn không khai. Cô chỉ nói Sính Nhi là một người bạn cũ chứ không phải cô gái hôm qua. Đông Phong biết cô nói dối nên đã còng tay cô vào thành giường bắt cô suy nghĩ cho kỹ. Đến khi nào cô chịu nói sự thật anh mới thả cô ra. Thấy Đông Phong quay đi, Vân Liên tóm được cây súng trong túi chĩa vào anh. Anh chẳng sợ tiến tới dằn mặt cô. Bà nội bước vào chứng kiến cảnh này. Đông Phong nói mình chỉ đang dạy dỗ người hầu, nhưng Vân Liên lại nói mình bị đốc quân cưỡng ép. Cô hứa sẽ không loan tin này ra bên ngoài, chỉ cần anh tháo còng tay cho cô là được. Bà nội dễ tin người liền bắt Đông Phong mau thả Vân Liên. Đông Phong vẫn kiên quyết mời bà nội ra ngoài nói chuyện. Trước khi đi anh quay lại lấy 2 cây châm trên tóc cô để tránh tình trạng giở trò khôn vặt. Phương Phi đánh Trường Lâm tơi tả. Chí Hải vừa vào đã đạp cậu ta, anh còn chĩa súng vào người cậu ta. Trường Lâm khai thêm chuyện mình đã chuốc thuốc mê Vân Liên đêm đó. Chưa kịp hành động thì Đông Phong xông vào. Phương Phi nghe vậy liền đá mấy phát vào người thằng cháu vô dụng. Chí Hải tính bắn Trường Lâm thì ta cản lại. Dù sao cũng chỉ có duy nhất thằng cháu ruột. Tiếp đó hôn hắn điên cuồng để nịnh nọt. Coi như lần này bỏ qua để Trường Lâm rút kinh nghiệm. Đông Phong mang đồ ăn vào cho Vân Liên. Anh còn cẩn thận đút cho cô ăn nhưng cô không ăn. Vân Liên chỉ muốn đi vệ sinh mà thôi. Ai mà có ngờ Đông Phong đã chuẩn bị sẵn một chiếc bô ở kế bên. Đông Phong chỉ mong cô nói ra những điều khó khăn cô đang gặp phải để anh có thể giúp cô. Vân Liên muốn anh tháo còng tay rồi sẽ cùng anh nói chuyện đàng hoàng. Nghe cô nói cô muốn ăn món mình thích, Đông Phong liền xuống bếp. Anh cũng nhắc lại chuyện trước kia cô ăn xong rồi bỏ anh đi. Vân Liên đưa ly rượu cho Đông Phong. Bắt đầu câu chuyện từ Phương Phi. Ta vốn là vũ nữ, do mẹ cô nhân từ thấy ta tội nghiệp nên nhận về làm em nuôi. Ai ngờ lợi dụng cha cô uống say trèo lên giường cha. Từ đó gia đình cô lục đục. Cô ở nước ngoài từ nhỏ. Nghe chuyện này cô muốn về nước ngay. Nhưng đúng lúc đó vu khống gia đình cô buôn bột mì và bán nước. Sau đó chiếm luôn tài sản của gia đình cô. Bây giờ còn trở thành anh hùng dân tộc. Đông Phong dính thuốc của Vân Liên bỏ vào rượu nghe nửa chừng cái xỉu ngang. Vân Liên đem dao tới tưởng tượng khung cảnh sẽ ám sát đàn bà đê tiện. Lúc này cô vẫn đứng ngoài cửa. Vừa chuẩn bị vào thì Đông Phong cản lại. Anh khuyên cô đừng làm chuyện dại dột trong nhà họ Tiết. Nếu ngỏm củ tỏi chung với thì ai sẽ rửa oan cho cả gia đình cô. Vân Liên mềm lòng buông dao xuống. An Nam thắc mắc tại sao Đông Phong biết cô bỏ thuốc mà vẫn uống. Đông Phong chỉ có thể giải thích là sức mạnh của tình yêu mà thôi. An Nam vẫn chẳng hiểu nổi. Hôm sau Trường Lâm bị trói quỳ trước mặt Chí Hải. Hắn thẳng tay đánh golf vào người cậu ta đến ói máu. Trường Lâm xin tha nhưng Chí Hải hướng ánh mắt về Vân Liên và Đông Phong. Hôm nay mọi chuyện là hai người này quyết định, hắn không có quyền can thiệp. Phương Phi lập tức có mặt nhìn thấy đứa cháu trai tội nghiệp bị đánh đập tơi tả. Tính tát Vân Liên nhưng Đông Phong đã chĩa súng vào đầu Tiết Chí Hải sợ người yêu bị thương nên đỡ tay xuống mong Đông Phong bớt giận. Vân Liên lại gần Trường Lâm hỏi thăm cậu ấy rồi đứng lên nói với mọi người rằng mong mọi chuyện dừng tại đây, không truy cứu nữa. Cảm ơn lòng tốt của Chí Hải đã ra mặt chuyện này. Dứt lời cô bước vào trong mà trong lòng ấm ức vô cùng. Đông Phong vào theo nhìn thấu động cơ của cô. Vì muốn tiếp cận Trường Lâm cô không tiếc hạ thấp bản thân. Kế hoạch của Vân Liên là muốn cô cháu họ cắn xé lẫn nhau. Cô đã điều tra cháu trai ta đang nợ một khoản tiền ở sòng bạc. Nghe nói Đông Phong có chút quan hệ với bên đó. Đông Phong đồng ý giúp nhưng phải báo đáp anh. Đông Phong tiến lại gần cô kéo vào trong đóng cửa lại. Anh ghé sát cô đưa bộ đồ vừa mua cho cô mặc. Mở túi ra là chiếc đầm trắng. Vân Liên bảo anh ra ngoài. Dù sao cũng không phải lần đầu nhìn thấy nên anh vẫn ở trong này. Đông Phong cầm ly rượu quay lưng vào gương. Vân Liên thản nhiên thay đồ.
Anh nhìn qua gương thấy bờ lưng của Vân Liên có chút tò mò kèm thú vị. Cô khều khều tay anh nhờ anh giúp mình kéo phần dây kéo đằng sau. Đông Phong nhẹ nhàng kéo lên cho cô. Nhìn người mình thích mặc đồ mình tặng, đã vậy lại còn xinh đẹp thế kia. Đông Phong cảm thấy rất vui. Bên này Trường Lâm bị giang hồ ép trả tiền. Cậu ta xin thời hạn 4 ngày sẽ trả hết nợ cho gã. Trước khi biến đi gã đã đâm một nhát vào tay cậu dằn mặt để cậu trả nợ cho lẹ. Đông Phong hẹn cô ra nhà hàng để dùng bữa trưa. Chuyện cô nhờ anh đã giao cho An Nam thực hiện. Anh chỉ muốn cả hai cùng nhau ăn uống như cặp đôi hẹn hò. Anh cắt sẵn từng miếng đưa cho cô. Đông Phong cảm thấy ngày xưa thuở còn yêu nhau Vân Liên là người rất hay nói cười, còn bây giờ đã khác. Vân Liên giờ đây trong lòng đầy hận thù. Cô chỉ muốn mau chóng giải oan cho cả gia đình. Chuyện tình yêu cô không muốn nhắc tới. Dù chỉ duy nhất hôm nay, Vân Liên đứng dậy muốn bỏ về. Đông Phong ghé sát vào cô tính hôn, nhưng ánh mắt hiện tại của cô không giống như xưa. Vân Liên nói chúng mình chẳng còn cơ hội quay lại nữa. An Nam đến thông báo việc được giao đã xong. Hiện Trường Lâm đang ở bệnh viện. Vân Liên giả bộ bước tới tỏ vẻ lo lắng lau vết máu cho cậu ta. Đông Phong núp phía sau nhìn thấy tất cả. Vân Liên chăm sóc Trường Lâm một cách chu đáo rồi hỏi han các kiểu. Cô còn bảo cậu mau về báo cho dì Năm tìm cách trả nợ. Trường Lâm chạm vào tay cô, trong lòng bỗng cảm thấy có lỗi vì đã đối xử tệ với cô. Thấy vậy Đông Phong ghen ra mặt, anh tức giận kéo cô vào trong. Vì ánh mắt lúc đó của cô dành cho cậu ta còn tình tứ hơn khi nhìn anh. Vân Liên giải thích đây chỉ là kịch bản mà thôi. Đông Phong chẳng nói gì thêm mà đập vỡ ly rượu. Anh cố tình để tay bị thương cho Vân Liên băng bó. Cô giải thích thêm rằng đối với kẻ thù phải giả bộ đến mức như thật, còn đối với anh tất nhiên phải khác. Cô không lừa dối anh như họ. Trường Lâm lại tới năn nỉ cô mình giúp đỡ lần cuối. Cậu ta cứ nài nỉ ỉ ôi suốt buổi. Vân Liên đứng nép bên cửa nghe trộm. Đông Phong cũng núp phía sau. Vân Liên đổi chỗ anh cũng đổi chỗ theo. Họ càng nói càng lộ ra nhiều bí mật. Sự ra đi của Sính Nhi quả thực có liên quan đến họ. Thêm vào đó là việc bỏ thuốc Vân Liên. Tất cả đều do Phương Phi sai Trường Lâm làm. Đang theo dõi ngon lành thì An Nam xuất hiện không đúng lúc làm kinh động đến Phương Phi. Nghe thấy liền tiến vào trong. Đông Phong hết cách đành tranh thủ lúc này trao cho Vân Liên một nụ hôn nồng cháy để che chắn cho Vân Liên. Phương Phi hỏi dò xem anh đã nghe được những gì, nhưng Đông Phong không nói. Còn đòi xem mặt cô gái mà anh đang hẹn hò là ai. Lần này An Nam xuất hiện đúng lúc. Anh ngăn cản ta cho hai người chạy thoát. Phương Phi xin tiền Chí Hải lần cuối để trả nợ giúp Trường Lâm. Dù sao nhà họ Phương cũng còn có mình nó là con trai mà thôi. Cô mong anh tha mạng cho thằng bé. Vân Liên dọn dẹp xong muốn ra ngoài nhưng bị Đông Phong kéo lại. Anh bắt cô rót giúp mình một ly rượu. Hơn nữa anh muốn cô báo đáp thêm. Vân Liên không ngần ngại lập tức nhắm mắt tiến lại gần anh. Muốn trả hết nợ thì cứ làm đi. Vân Liên cứ thế được nước lấn tới. Bây giờ anh đã là kèo dưới. Cô nói rõ chuyện trong 5 năm qua. Để có thể đi được đến ngày hôm nay, bản thân cô đã lăn lộn ở vũ trường gặp đủ loại đàn ông. Anh đừng hòng coi thường cô. Đông Phong bị hù đến tụt huyết áp. Nhờ vậy Vân Liên mới được về phòng. Phương Phi đứng ở bên ngoài rình mò. Phương Phi cầm con búp bê vừa nghe nhạc vừa hưởng thụ cảm giác thư thái trong phòng. Vân Liên đứng bên ngoài tức phát điên. Ban đêm Phương Phi lén lấy tiền trong két. Vừa bước ra đã bị lão phu nhân phát hiện. Sau khi kiểm tra toàn bộ, bà phát hiện là đồ sâu mọt dám lấy trộm tiền nhà họ Tiết. Lão phu nhân sai người tát vào mặt liên hồi. Vân Liên đứng ở tầng trên ngó xuống mà mát lòng mát dạ. Trước đó cô đã tạo kế hoạch nói chuyện với cháu trai của mới biết Chí Hải vẫn luôn chống lưng cho Phương Phi. Hơn nữa Chí Hải cũng là kẻ hai mặt. Cô cũng biết tối nay Phương Phi sẽ trộm tiền mặt của nhà họ Tiết. Lão phu nhân đang đọc sách thì phát hiện tờ giấy cô kẹp trong đó. Nhờ vậy bà mới có thể bắt quả tang tại trận. Dì Năm đau đớn nằm trên sàn rên la. Đông Phong và Vân Liên vào phòng uống chút rượu vang coi như ăn mừng. Tuy nhiên Vân Liên còn muốn Đông Phong trả nợ cho Trường Lâm. Biết đâu cậu ta sẽ sẵn lòng cung cấp thông tin cho bọn họ. Xong việc lần này cô hứa sẽ đưa thuốc giải cho anh. Nhưng anh đã biết trước đó chỉ là thuốc gây tê bình thường. Chỉ là muốn chứng minh cho cô biết anh là chỗ dựa đáng tin cậy. Nói xong anh kéo cô lại. Hai người bắt đầu ôm hôn đắm đuối. Hôm sau Trường Lâm đứng ngoài xe đợi tiền. Tên giao tiền đã bắn cậu ta gục tại chỗ. Đông Phong cũng bắn tên đó một phát nhưng hắn vẫn chưa ngỏm củ tỏi. Vì đỡ cho Vân Liên mà anh đã bị tên đó bắn một phát ngay ở tay. Trường Lâm được đưa vào viện cấp cứu gấp. Vân Liên đem thuốc và nước vào cho Đông Phong uống. Vân Liên vẫn còn lo lắng cho anh rất nhiều. Đang chuẩn bị hôn nhau thì Tiết Chí Hải bước vào giả đò hỏi thăm sức khỏe em trai. Thế nhưng hắn lại đem hoa vào tặng Vân Liên. Hai anh em bắt đầu xảy ra mâu thuẫn. Vân Liên thấy vậy liền ôm bó hoa cho qua chuyện. Chí Hải đã điều tra được toàn bộ thông tin của Vân Liên. Hắn biết cô chính là con gái của Kỷ Hiến Văn. Năm đó do cô đang đi du học ở Nhật Bản nên thoát án tử. Hắn còn biết thêm việc năm xưa Vân Liên và Đông Phong học chung một trường. Chí Hải nuôi âm mưu phá vỡ kế hoạch của hai người họ. Thấy Vân Liên ôm bó hoa, Đông Phong bực mình vứt xuống đất. Vân Liên cảm thấy anh thật hài hước. Đúng là mùi của sự ghen tuông. Sau khi trêu chọc anh chán chê, cô quay người vào trong, còn anh đứng đó giẫm nát bó hoa. Hôm sau Vân Liên ra sảnh thấy rất nhiều hoa được trưng trên bàn. Lúc này Chí Hải bỗng từ đâu bước ra. Thấy Vân Liên có vẻ thích hoa nên hắn ngỏ ý sẽ tặng cho cô. Thật ra Vân Liên không hứng thú cho lắm. Cô chỉ thắc mắc tại sao hôm nay hắn lại có mặt ở nhà. Hắn lấy lý do chuẩn bị bánh cho lão phu nhân, sẵn mời Vân Liên nếm thử phần bánh này. Vì phép lịch sự cô ăn một miếng. Chí Hải nhắc đến gia đình cô. Hắn giả vờ như bản thân vô cùng ngưỡng mộ Kỷ Hiến Văn. Chí Hải còn nói bức tranh lần trước do hắn mua về nếu cô thích hắn sẽ tặng ngay. Đông Phong xuất hiện ngăn chặn ý đồ xấu xa của hắn.
Chí Hải lợi dụng việc mình đang giữ bức tranh hẹn Vân Liên cùng đi ăn tối. Vân Liên đồng ý lời mời còn nhận bánh từ tay hắn. Dĩ nhiên Đông Phong giận hờn lôi cô vào trong. Vân Liên nhất quyết lấy cho bằng được bức tranh của cha dù cho có vào vòng nguy hiểm. Đông Phong biết mình chẳng cản nổi cô nên để cô tự do làm theo ý muốn. Chí Hải sai người đem những mẫu đồ hiệu đến cho cô. Vân Liên đang lựa đồ thì Phương Phi bước vào. Phương Phi cực kỳ ganh tị với Vân Liên, quật đổ cả xào đồ và mắng chửi cô thậm tệ. Vân Liên giữ bình tĩnh mỉa mai chẳng được Chí Hải tặng quà nên mới ở đây xù lông tức giận với cô. Bị nói trúng tim đen, Phương Phi cứng họng quay mặt bỏ đi. Chí Hải vào phòng nhờ Phương Phi ngắm nghía bộ đồ hắn mới may. Phương Phi khóc lóc trách Chí Hải mua nhiều đồ cho con hồ ly tinh kia. Chí Hải quàng tay ra trước ôm eo Phương Phi. Hắn nở nụ cười gian xảo nói với rằng hơi sức đâu mà đi ganh tị với kẻ sắp ngỏm củ tỏi làm gì. Vân Liên đang chuẩn bị đeo trang sức thì Đông Phong vào chê bai bộ đồ này trông thật diêm dúa. Anh bắt cô phải thay đồ của anh. Vân Liên vẫn giữ nguyên ý định ban đầu. Dù sao người ta cũng đã tặng cô nên nể mặt một chút. Lúc này cô không nên hành động theo cảm tính. Chí Hải bày bữa tối đẹp mắt, Vân Liên có mặt đúng hẹn. Hắn khen cô có gu thẩm mỹ giống hắn rồi mời cô dùng món. Trong lúc hai người cạn ly hắn tranh thủ nắm tay cô. Chí Hải muốn cô vừa có thể theo hắn vừa có thể theo Đông Phong. Khi Vân Liên nhắc đến Phương Phi hắn không vòng vo, mà nói thẳng vào trọng tâm rằng Vân Liên hãy ngoan ngoãn dừng việc điều tra lại. Vân Liên lấy Đông Phong ra làm lá chắn. Đúng lúc này Đông Phong bỗng xuất hiện vỗ tay khen ngợi cô thật biết cách lấy tên anh ra để hù dọa người khác. Vân Liên lập tức đứng dậy nhưng Chí Hải đâu dễ dàng cho cô đi. Người của hắn chĩa súng vây quanh hai người. Đông Phong cũng đã chuẩn bị sẵn người của mình. Cảm thấy ca này khó nên Chí Hải đành rút lui mặc cho Đông Phong dẫn Vân Liên rời khỏi đây. Đông Phong đưa Vân Liên về phòng mình. Anh nói với cô rằng kể từ bây giờ hai người phải sát cánh cùng nhau cả ngày lẫn đêm. Bởi vì Chí Hải đã biết thân phận thực sự của cô. Hai người cãi qua cãi lại. An Nam đem hành lý vào trong còn Vân Liên thì mang ra. Cứ thế lặp đi lặp lại khiến An Nam cũng lên cơn điên. Anh chọn nghe theo lời Đông Phong mang hành lý vào trong còn Đông Phong thì bế cô lên giường. Bà nội đã phát hiện ra việc của hai người. Mặc cho bà có ngăn cản như thế nào Đông Phong vẫn cứng đầu không chịu nghe. Vào phòng không thấy cô đâu anh lại ra ngoài bế cô vào trong rồi đóng cửa lại. Anh còng tay cả hai lại rồi kêu An Nam vứt chìa khóa đi. Vân Liên đành chịu thua. Cô không cố cướp chìa khóa nữa. Anh thỏ thẻ với cô rằng hiện cô đã rơi vào nguy hiểm. Khi nào cô an toàn rồi anh sẽ thả tự do cho cô. Nghe vậy Vân Liên đành đồng ý. Đêm đó Đông Phong ngủ ở sofa còn Vân Liên ngủ trên giường. Đông Phong đang làm việc thì thấy Vân Liên có vẻ chán trường. Anh bảo cô tới đây sắp xếp tài liệu cho mình. Anh chăm chú nhìn cô rồi nhấc cô lên bàn. Anh nhắc lại chuyện mình đã cứu cô thoát khỏi Chí Hải nên cô cần báo đáp ân tình anh. Đông Phong tính hôn cô nhưng bị đẩy ra. Cô tiếp tục đứng sắp xếp tài liệu. Đông Phong ôm cô từ phía sau. Đúng lúc này An Nam xuất hiện gọi Đông Phong ra thông báo gấp rằng anh phải đến kho quân giới một chuyến. Trước khi đi anh đưa cô chìa khóa dặn cô không được mở cửa cho bất kỳ ai ngoại trừ anh. Vân Liên vừa mới ngồi xuống bàn lão phu nhân đã gọi cô ra ngoài uống trà. Bà nói Chí Hải muốn mời cô ra ngoài đi dạo. Vân Liên tính chạy nhưng đã bị Chí Hải giữ lại. Hắn buộc cô phải đi theo mình. Lão phu nhân cũng chẳng quan tâm để mặc cho hắn lôi kéo cô ra ngoài. Nào ngờ Đông Phong đã bày binh bố trận sẵn cả rồi. Thấy người của Đông Phong ở khắp mọi nơi Chí Hải đành thả tay ra. Vân Liên nhanh chóng chạy về phía Đông Phong. Đây là lần cuối cùng anh nhắc nhở mọi người. Nếu có ai dám động đến Vân Liên anh sẽ cho người đó ăn kẹo đồng. Đông Phong chỉ thẳng mặt từng người một. Anh tuyên bố Vân Liên là vợ tương lai của anh. Từ nay cấm ai dám đụng tới dù chỉ là một sợi tóc. Anh còn sai An Nam truyền lệnh cấm Chí Hải bước chân vào nhà. Nếu Chí Hải cố tình thì đừng trách anh tuyệt tình. Đông Phong đem nước cho Vân Liên uống để trấn an tinh thần cô. Dù đã đi rồi nhưng anh vẫn không yên tâm nên quay lại giải cứu cô. Vân Liên trách anh ăn nói linh tinh. Cô đã đồng ý chịu gả cho anh đâu. Thế nhưng anh chẳng quan tâm cô có chịu hay không. Ngày hôm đó một cô gái tên là Tần Manh Manh đến thăm lão phu nhân. Manh Manh vào trong chờ Đông Phong quay về mà mãi chẳng thấy anh đâu. Vân Liên vừa bước ra cô ta đã gọi lại nói chuyện. Manh Manh muốn biết vị trí của Vân Liên trong cái nhà này. Vân Liên còn chưa kịp mở lời lão phu nhân chặn họng cô. Bà nói cô là người vợ lẽ thứ 6 mà cha Đông Phong chưa kịp cưới về. Bà thấy tội nên cho ở tạm. Bà còn kêu Manh Manh cứ coi Vân Liên như người hầu. Manh Manh giới thiệu mình là con một của tổng tư lệnh Liên quân Tâm Thành, vị hôn thê của Tiết Đông Phong. Vân Liên giật mình còn cô ta thì mỉa mai Vân Liên. Khi biết Vân Liên xuất thân là ca nữ cô ta còn tát vào mặt cô rồi bỏ đi. Tại bệnh viện An Nam vẫn đang canh gác thì có người giả dạng bác sĩ lẻn vào phòng lấy gối đè chớt Trường Lâm. Tới lúc An Nam bước vào thì mọi chuyện đã quá muộn. Đông Phong vừa về đã gặp Phương Phi đang đợi sẵn. Muốn vào viện thăm cháu trai. Vân Liên đi ngang vô tình nghe lén cuộc nói chuyện của hai người. Đông Phong nói Trường Lâm biết vài chuyện khá quan trọng nên phải canh gác liên tục không ai được gặp cậu ta. Sau khi biết tin Vân Liên vội chạy đến bệnh viện thăm Trường Lâm, nhưng đáng tiếc cậu ấy đã đi chầu Diêm Vương. Đông Phong cũng không ngờ cho lắm. Anh tiến lại nói với cô rằng từ lúc canh gác đến giờ Trường Lâm vẫn chưa tỉnh dậy. Đông Phong dẫn Vân Liên đến xem quân lính tập luyện. Anh nắm tay cô nói mình sẽ không cưới Manh Manh làm vợ. Anh đặt một chiếc hộp lên bàn. Vân Liên mở ra thì thấy trong đó là một khẩu súng. Anh đưa cô để cô tự vệ những lúc anh không bên cạnh. Sau đó anh cầm tay cô chỉ cô cách bắn súng. Vân Liên bỗng hướng súng về phía Đông Phong hỏi lý do tại sao anh lại nói dối. Đông Phong dặn mọi người lùi lại bắt cô giải bày cho rõ sự việc. Sau lần nghe lén cuộc nói chuyện, cô cho rằng Đông Phong vì danh tiếng của nhà họ Tiết nên mới giấu cô về việc Trường Lâm đã tỉnh lại. Anh muốn cô bỏ súng xuống rồi từ từ giải thích nhưng Vân Liên không chịu. Cô bắn súng lên trời bắt anh lùi lại.
Cô trách anh đã lừa dối cô. Phát súng đầu tiên Vân Liên bắn dằn mặt anh. Phát súng thứ hai Đông Phong ngã gục xuống dưới đất máu chảy lênh láng. Có kẻ đứng phía sau cô. Vân Liên nhớ lại những kỷ niệm gần đây của hai người. Đông Phong luôn là người bảo vệ cô dù cho cô có đối xử với anh tệ bạc như thế nào. Bản thân cô cũng rất đau đớn. Cô chưa từng nghĩ sẽ làm chuyện tổn thương anh, nhưng giờ đây cô không còn đường lui nữa. Vì anh đã lừa dối cô khiến cho sự tin tưởng trước đó tan biến. Vân Liên bị bắt vào ngục. Kỳ này A Nam tức giận thật sự. A Nam không ngừng mắng nhiếc Vân Liên. Anh chẳng hiểu vì sao cô lại đối xử với Đốc Quân như thế. Trong đầu Vân Liên đặt một dấu chấm hỏi lớn. Rõ ràng họng súng của cô lúc ấy không hề nhắm trúng Đông Phong. Tại sao anh lại bị thương nặng như thế? A Nam tiếp tục trách cô là kẻ vô ơn. Anh kể lại chuyện Đốc Quân vào gặp Trường Lâm. Trường Lâm đã tường thuật hết sự việc có liên quan đến nỗi oan của nhà họ Kỳ cho Đông Phong. Biết rằng Phương Phi và Chí Hải đã cùng bày mưu với nhau. Chính tên Chí Hải đó đã bí mật thay thế hàng hóa trong kho của nhà họ Kỳ thành bột mì. Số bột mì đó lấy từ cấp trên của họ. Tên đó mới chính là người cầm đầu, còn hai người này chỉ là tay sai. Chủ xị là ai thì cậu không biết, chỉ biết hiện tại chỗ bột mì vẫn đang được bán tại nhà kho nằm ở ngoại ô thành Tây, cụ thể là ở ấp Dương. Theo như điều tra, kẻ bắn súng trúng Đốc Quân là một người khác. Tình hình bây giờ của Đông Phong rất nguy kịch. Sau khi hiểu ra mọi chuyện, Vân Liên khóc lóc lo lắng cho Đông Phong. Cô này nỉ van xin A Nam hãy dẫn mình đi gặp anh ấy. Mọi chuyện là do Chí Hải dàn xếp khiến Đông Phong hôn mê bất tỉnh, còn Vân Liên thì bị bắt. Phương Phi tỏ vẻ thương xót thằng cháu. Chí Hải thông báo phía tư lệnh Tần gửi thư nói rằng tuy Đông Phong đã gục nhưng vị trí Đốc Quân không thể để chống. Phương Phi vui mừng chúc mừng Đốc Quân tương lai. Sau khi uống xong, Chí Hải bảo cô không được lui tới gặp hắn nữa. Hắn muốn cưới Manh Manh để củng cố vị trí Đốc Quân Giang Thành. Dĩ nhiên Phương Phi không đồng ý, nhảy dựng lên gân cổ cãi lộn với Chí Hải. Phương Phi mắng Chí Hải chỉ là thằng con nuôi, mọi chuyện ác đều do giúp đỡ hắn. Vậy mà bây giờ khi có được điều mong muốn hắn lại vứt bỏ Chí Hải lên cơn khống chế Phương Phi, cứ tưởng cô sẽ ngỏm củ tỏi ngay tại chỗ. Ai ngờ hắn lại buông tay ở những giây cuối cùng. Bản thân hắn cũng đau lòng nhưng không còn cách nào khác, hắn đành đuổi biến khỏi Giang Thành. Phương Phi vừa chạy ra ngoài được một lúc đã có kẻ đứng phía sau chụp thuốc mê. Tại bệnh viện, Vân Liên đã được A Nam thả ra. Cô muốn đích thân chăm sóc Đông Phong. Cô cảm thấy có lỗi với anh rất nhiều. Ngồi bên cạnh anh cô khóc sướt mướt chỉ mong anh tỉnh lại. Vân Liên bên cạnh Đông Phong suốt đêm, tới khi ngủ quên tay cô vẫn không rời tay anh. Thấy anh vẫn hôn mê bất tỉnh, cô đành bỏ về. Đúng lúc này Manh Manh bước vào. Cô vô cùng tức giận khi nhìn thấy Vân Liên ở trong này. Cô ta đã tát cô đến nỗi ngã xuống sàn rồi kêu cô mau cút ngay. Bữa tiệc mừng thọ của lão bà vẫn diễn ra nhưng lại vắng như chùa bà đanh. Từ khi Đông Phong hôn mê nửa tháng nay chẳng ai ngó ngàng tới nhà họ Tết này. Lát sau tư lệnh Tần cùng con gái mang quà tới chúc mừng bà. Chí Hải cũng có mặt ngay sau đó. Nhân ngày vui, tư lệnh Tần muốn vui hơn. Bản thân ông ta đã có ứng cử viên mới. Ông quyết định tạm thời sẽ cho Chí Hải thay thế chức vị Đốc Quân và tổ chức đám cưới cho con gái mình với Chí Hải. Chí Hải vừa mừng rỡ chưa được bao lâu thì giọng nói của Đông Phong đã vang lên. Thấy anh hiên ngang bước vào, ai trong nhà cũng mỉm cười. Đông Phong đưa kẻ bắn lén anh lần trước vào đây vạch trần Chí Hải. Tên bắn lén đã chỉ thẳng mặt Chí Hải nói anh là người sai hắn ra tay với Đông Phong. Chí Hải lập tức chối bỏ rồi quay sang cầu cứu tư lệnh Tần. Biết chuyện, ông tư lệnh Tần vô cùng tức giận, nhưng ông mong Đông Phong vừa tỉnh lại hãy nghỉ ngơi trước. Chuyện này giao cho ông ta giải quyết. Manh Manh đòi ở lại với Đông Phong. Bà nội vội vào nấu canh nhân sâm cho thằng cháu. Trước mặt Manh Manh, Đông Phong nói thẳng với Vân Liên rằng giữa anh và cô chẳng có chút quan hệ gì nữa. Vân Liên khóc nức nở khi nhớ lại khung cảnh vừa rồi. Đông Phong đưa súng cho cô. Anh bảo cô hãy bắn anh phát này, như vậy cô sẽ trả được thù. Đông Phong biết viên đạn làm anh chết đi sống lại là của kẻ khác. Cô chỉ là người bị kẻ đó lợi dụng, nhưng anh thật sự không ngờ. Anh vì cô làm biết bao nhiêu chuyện, còn cô lại chĩa súng vào người anh. Lần này Đông Phong thật sự quá thất vọng. Mặc cho cô xin lỗi hay níu kéo thì anh vẫn bỏ đi, tỏ vẻ lạnh lùng thế thôi, nhưng Đông Phong vẫn ngó ra cửa sổ quan sát Vân Liên. Để vạch trần bí mật thầm kín của nhà họ Tần, Đông Phong phải hành động như thế. Thôi thì đành cưới Manh Manh vậy. Đông Phong đến gặp Phương Phi kể cho nghe sự việc lúc đó anh đã tỉnh lại. Nhìn viên đạn này biết ngay là có kẻ bắn lén. Anh dặn A Nam cứ đồn ra bên ngoài là anh còn hôn mê để hung thủ tự dính bẫy. Phương Phi bị anh bắt về. Lúc này vẫn lo cho Chí Hải. Nếu có trách thì trách nhà họ Tiết nhận hắn làm con nuôi nhưng lại không đối xử tốt để giờ hắn trở nên như thế. Vì vậy hắn mới thực hiện âm mưu cho tư lệnh Tần. Tư lệnh Tần đạp một phát vào bụng Chí Hải. Ông ta mắng chửi hắn không ngừng. Ông đã giao việc kinh doanh cho hắn nhưng hắn vẫn tham lam nhòm ngó vị trí Đốc Quân. Hắn cầu xin ông tha cho mình một mạng. Hắn sẽ đưa hết danh sách cung cấp hàng cho ông. Tư lệnh Tần đồng ý nhưng Chí Hải phải cút khỏi đất Giang Thành này. Vân Liên vào kiếm Phương Phi. Hôm nay là tiệc mừng thọ nhưng sao không thấy bóng dáng ta đâu? Nô tỳ Phán Nhi nói ra ngoài đã tận 5 ngày chưa về. Những lúc như vậy thường sẽ hay lui tới hộp đêm Tân Tân. Vân Liên lập tức tới đó tìm Cô nghi ngờ sự mất tích của Phương Phi có liên quan đến Chí Hải. Giữa đường cô gặp Manh Manh. Cô ta cố ý kiếm chuyện với Vân Liên. Đông Phong sai A Nam đưa Vân Liên về phủ. Manh Manh còn kể chuyện lúc anh hôn mê Vân Liên này rất hống hách. Manh Manh muốn Vân Liên phải quỳ xuống trước mặt mình ngay bây giờ. Cô ta còn lấy cây đánh Vân Liên nằm vật ra đường. Đông Phong hết cách đành phải làm vậy cho Manh Manh chịu bỏ qua. Thế nhưng anh vẫn rất lo lắng cho cô. Vừa vào phòng bệnh đã nhìn thấy những chiếc khăn thấm máu. Nhớ lại cảnh cô bị đánh anh đau lòng vô cùng. Anh hứa sẽ cố gắng tìm ra sự thật năm xưa.
Vân Liên vừa tỉnh dậy đã xuống giường nói móc anh vài câu. Vân Liên muốn anh phải tìm Phương Phi, nếu anh không giúp đỡ cô sẽ kể hết mối quan hệ trước đây cho Manh Manh biết. Cô sẽ phá hôn sự hủy hoại danh tiếng của anh. Anh thông báo hiện Phương Phi vẫn an toàn, còn cô hãy tự lo liệu mạng sống của mình trước đã rồi mới tính chuyện báo thù. Anh quay đi mặc cho Vân Liên ngã xuống. Khi khỏe lại cô bắt xe kéo về phủ đốc quân. Kẻ kéo xe đưa cô tới một con ngõ cụt. Không ngờ người đó lại chính là Chí Hải. Hắn muốn hợp tác với cô cùng cô báo thù. Chí Hải làm như vậy chỉ vì hắn hận nhà họ Tiết. Hồi còn 5 tuổi họ coi hắn như con ruột. Đến khi bà Tiết mang thai Đông Phong họ liền đuổi hắn vào một xó. Lúc này Chí Hải nói ra giao kèo của bản thân. Vân Liên giúp hắn xử lý Đông Phong, còn hắn sẽ lật đổ Tư lệnh Tần lấy lại sự trong sạch cho nhà họ Kỳ. Đông Phong nhờ Tư lệnh Tần hỗ trợ về tài chính, nhưng ông lại muốn anh mau chóng kết hôn với Manh Manh rồi mới chịu giúp. Lúc này một đám giai nhân mang đồ lên phòng. Vân Liên nhìn theo mà đụng trúng Đông Phong. Anh níu cô lại hỏi về thăm vết thương. Manh Manh xuất hiện trong bộ đồ cưới lộng lẫy. Cô ta bắt Vân Liên nâng váy lên giúp mình. Vân Liên sơ ý làm cô ta té ngã. Cô ta liền quay qua tát vào mặt Vân Liên. Đông Phong kêu Manh Manh thay bộ đồ khác để tiện đi lại hơn, cô ta liền nghe lời. Vân Liên vừa bước ra ngoài thì gặp Chí Hải. Hắn cảm thấy cô không có thiện chí hợp tác nên đã ra tay với cô. Đông Phong đang ngồi trong phòng thì An Nam thông báo Vân Liên đã bị bắt cóc. Nếu muốn cứu cô thì một mình anh phải đến nhà kho bỏ hoang ở phía đông nam ngay lập tức. Nghe xong Đông Phong gấp rút tới đó ngay. Tính mạng Vân Liên đang nằm trong tay Chí Hải. Sợ Vân Liên gặp chuyện, Đông Phong đành đặt súng xuống rồi đá về phía Chí Hải. Để mà nói thì Chí Hải ghét Đông Phong vô cùng. Vì anh mà hắn bị mọi người hắn hủi không thèm dòm ngó lấy một cái. Thế nhưng Đông Phong lại không nghĩ như vậy. Chí Hải bị mọi người ghét bỏ vì hắn hư đốn từ nhỏ. Vì do anh mà mọi người đã hất hủi. Năm xưa khi mẹ anh đang mang thai chính hắn đã đẩy bà xuống cầu thang. Chính hắn đã hại bà ra đi mãi mãi vì mất máu quá nhiều. Nói rồi Đông Phong rút từ trong túi ra một khẩu súng bắn về phía Chí Hải. Anh còn chưa kịp bắn gã còn lại thì Vân Liên đã kéo tay anh chạy ra ngoài. Bản thân cô liều lĩnh như thế vì biết anh còn cất giữ thêm khẩu súng khác bên mình. Khẩu súng giao cho Chí Hải lúc nãy không phải súng của nhà họ Tiết. Cô nói lúc Chí Hải khai ra chuyện Tư lệnh Tần là chủ mưu đằng sau mọi chuyện, cô đã hiểu lý do Đông Phong đồng ý cưới Manh Manh. Anh làm vậy là vì muốn giúp cô tìm bằng chứng phạm tội của nhà họ Tần. Đông Phong vẫn cố tình giấu đi sự thật. Anh vẫn nói lời khó nghe nhưng Vân Liên không quan tâm. Lúc này cô chỉ muốn ôm anh một cái. Coi như từ nay về sau hai người sẽ cùng đương đầu với mọi chông gai thử thách. Ai mà có ngờ Đông Phong đã bị trúng đạn. Cô phải đưa anh vào viện gấp. Vân Liên đem bánh cho Đông Phong. Cô kể lại chuyện hồi cô mới về nước. Khi đó cô không có một người thân nào, bụng thì đói cồn cào. Ông chủ cửa hàng bánh bao thấy cô tội nghiệp đã cho cô một túi bánh. Sở dĩ cô không kể mọi chuyện từ sớm vì cô sợ sẽ liên lụy đến anh. Còn anh sau khi chia tay cô, cuộc đời cũng không còn gì tốt đẹp nữa. Anh chưa bao giờ quên được hình bóng của cô. Sau khi hóa giải khúc mắc, hai người nguyện bên nhau hết đời. Nói rồi cả hai hôn nhau đắm đuối con cá chuối. Tới khi về nhà cả hai vẫn phải cùng nhau diễn tiếp màn kịch đang còn dang dở. Mặc cho Vân Liên nói Đông Phong chỉ bị thương nhẹ, Manh Manh vẫn đòi ở lại chăm sóc. Sợ Vân Liên buồn, Đông Phong cố cản Manh Manh, nhưng cô ta ương bướng bắt theo ý mình cho bằng được. Khi bà nội nhắc về Phương Phi, Đông Phong nói gì ấy đã được An Nam đưa về với anh chị em. Vân Liên ngó ra thấy họ vui vẻ thì có chút tủi thân. Cô tưởng tượng mình mà được ngồi ở vị trí của Manh Manh thì sẽ hạnh phúc biết bao. Lão phu nhân gọi Vân Liên ra hỏi việc dọn phòng cho Tần Manh Manh đã ổn thỏa chưa. Lần này Phương Phi vắng mặt, bà đành để cô lo mấy việc vặt trong phủ nhiều hơn. Vân Liên buồn bã lau chén muỗng một mình. Đông Phong biết cô không vui liền ôm cô từ đằng sau. Vân Liên sợ bị phát hiện liền đẩy tay anh ra. Ai mà có ngờ lại đụng trúng vết thương. Nhưng đó chỉ là anh giả vờ. Anh chỉ muốn hôn cô mà thôi. Anh kéo cô sát lại rồi trao cho cô một nụ hôn. Cả hai đang hôn nhau đắm đuối thì anh Manh tìm kiếm bên ngoài gọi tên anh liên tục. Hai người núp ở phía trong đợi tới khi Manh Manh đi mới ra ngoài. Anh hứa với Vân Liên rằng anh sẽ về bên cô nhanh nhất có thể. Sau đó hai người ôm nhau thắm thiết. Sau khi được an ủi, tinh thần Vân Liên vui vẻ hơn hẳn. Đông Phong dẫn Vân Liên đến gặp Phương Phi. Lúc này Phương Phi vẫn còn chối bay chối biến. Ta nói mọi việc đều do Tư lệnh Tần và Chí Hải lên kế hoạch. Bản thân chỉ làm theo những gì họ căn dặn. Sự ra đi của Sính Nhi cũng là do cô ta quá nhiều chuyện nên phải tự chuốc lấy hậu quả. Phương Phi nói mà trong lòng không hề cảm thấy hổ thẹn. Vân Liên tức giận đợi ngày chờ xem thiên hạ phỉ báng vào mặt Phương Phi, phải cho mất hết tất cả cô mới hạ dạ. Khi ra bên ngoài Vân Liên nhớ về người thân mà lòng đau như cắt nhưng nước mắt đã cạn. Cô muốn đưa Phương Phi đi chầu Diêm Vương ngay lúc này, nhưng cô phải giữ lại mạng sống của ta. La chính là nhân chứng cuối cùng. Cô không thể hành động theo cảm tính. Đông Phong an ủi Vân Liên rằng anh sẽ cố gắng cùng cô vượt qua giai đoạn này. Manh Manh ngồi trên ghế bắt đầu toan tính. Cô muốn nhờ cha xử lý Vân Liên. Đông Phong về tới nơi đã bắt đầu bày tỏ khó khăn về lương bổng quân đội, nhưng có vẻ Tư lệnh Tần không tin tưởng anh. Nghe anh nói vậy, Manh Manh đòi đi tìm cha hỏi cho ra lẽ. Đông Phong giả bộ không muốn cô đi. Chuyện này cứ để anh tự giải quyết cũng được. Manh Manh nghe anh kể khổ mà cảm thấy xót cho chồng tương lai. Cô biết trong tay hội trưởng Đặng của Thương hội Giang Thành hiện đang nắm vài nguồn hàng. Cô bảo anh có thể tìm ông ta, có lẽ ông ta sẽ chịu hợp tác. Đông Phong về bàn thêm với Vân Liên. Dù sao anh cũng chưa từng giao du với ông ấy, chắc chắn ông ấy sẽ không chịu nói những chuyện này với anh. Nhưng trước đây cha Vân Liên từng qua lại với ông ta mấy lần, biết ông ta là tay lão luyện trên thương trường lại còn vô cùng háo sắc. Vân Liên quyết mạo hiểm lần này.
Cô hứa sẽ không để bản thân thiệt thòi. Đông Phong bấm bụng đồng ý. Vân Liên đã chuẩn bị sẵn đĩa ghi âm. Cô hẹn hội trưởng Đặng tới đây vì muốn hợp tác làm ăn lớn. Nếu thành công cô nhất định sẽ báo đáp hậu hĩnh. Đông Phong mai phục một bên đã nghe hết toàn bộ câu chuyện. Hội trưởng Đặng Khai Minh và tư lệnh Tần cùng hợp tác buôn bột mì cũng được 6-7 năm nay rồi. Lúc này ông ta bắt đầu giở trò. Vân Liên thẳng tay tát vào mặt ông ta nhưng ông ta càng mạnh bạo hơn. Đông Phong kìm nén không nổi mà đấm vài phát đến khi ông ta ngất xỉu. Vân Liên lấy được cái đĩa mà trong lòng uất ức không thôi. Đông Phong ôm cô vào lòng an ủi. Cô khóc to trên vai anh. Cả hai đã có trong tay đoạn ghi âm. Đợi tới khi hai người công khai đoạn ghi âm này, tư lệnh Tần sẽ thanh bại danh liệt. Đông Phong hỏi Vân Liên sau khi mọi chuyện kết thúc cô sẽ làm gì. Vân Liên chỉ muốn hoàn thành cho xong việc học còn dang dở. Đông Phong hứa sẽ cùng cô đi học lại. Cả hai sẽ cùng nhau ôn lại kỷ niệm. Lúc này Manh Manh lại kiếm anh. Hai người nhanh trí trốn trong tủ quần áo. Manh Manh đang ngồi với Đông Phong thì một toán lính xông vào. Hóa ra Chí Hải vẫn còn sống nhăn răng. Chí Hải nói tư lệnh Tần dặn hắn phải đưa Manh Manh về phủ trước. Sau đó hắn bắt Đông Phong đi, nhưng tìm mãi mà vẫn không thấy Vân Liên đâu. Trước đó Đông Phong đã đưa Vân Liên chiếc vali có chứa bằng chứng. Cô phải rời khỏi phủ đốc quân càng sớm càng tốt. Lúc này cô không nên xuất đầu lộ diện. Chí Hải buộc Đông Phong nói ra chỗ Vân Liên đang trốn nhưng anh quyết không khai. Hắn lập tức lôi anh tới chỗ tư lệnh Tần. Vừa tới nơi ông ta đã đánh đập anh dã man con ngan. Ông vốn muốn gả con gái cho anh, thế nhưng giờ đây anh đã khiến ông thất vọng đến tột cùng. Nếu anh không chịu nói ra tung tích Vân Liên thì ông sẽ tự điều tra. Chứng kiến cảnh này, Chí Hải còn cười vào mặt anh. Hắn muốn nhìn thấy anh mất đi tất cả. Chỉ có như vậy hắn mới vừa lòng hả dạ. Sau đó Chí Hải vào gặp Phương Phi. Mặc dù rất hận hắn nhưng trong lòng ta vẫn còn yêu hắn rất nhiều. Chí Hải mở khóa cho Phương Phi thoát thân. Hắn cũng không nhẫn tâm nhìn chút hơi thở cuối cùng ở nơi này. Lửa hận thù đốt cháy trái tim đôi ta. Phương Phi tức giận tát Chí Hải một cái đau điếng, nhưng một giây sau cả hai lại ôm hôn nhau cứng ngắc. Phương Phi đau lòng rút súng chĩa về phía Chí Hải. Đau lòng nhớ về những khoảnh khắc trước đây của cả hai, nhất là khoảnh khắc hắn bỏ rơi Nước mắt Phương Phi tuôn rơi. Tưởng Phương Phi sẽ bắn Chí Hải, ai ngờ lại tự kết liễu cuộc đời mình. Chấp nhận đợi hắn dưới suối vàng. Chí Hải nhìn người mình thương ngỏm củ tỏi ngay trước mặt mà lòng đau như cắt nước mắt đầm đìa. Bên này Vân Liên đóng giả thành nam nhân cố gắng né bọn lính truy lùng. Cô bước vào một quán cà phê gặp anh phóng viên họ Triệu mà Đông Phong đã hẹn trước đó. Vân Liên vốn là con người cẩn thận. Trước khi giao bằng chứng cô muốn nghe kế hoạch của anh Triệu. Cô cảm thấy kế hoạch của anh Triệu có gì đó sai. Vân Liên đứng dậy tính ra về thì người của Chí Hải bất ngờ từ đâu xông vào. Anh Triệu đây cũng là bất đắc dĩ mới phải làm như vậy. Nhưng khi Chí Hải mở hộp ra bên trong chẳng có một cái gì. Vân Liên thông minh đã giấu chúng ở một nơi khác. Biết tin Đông Phong đã bị bắt cô lập tức đồng ý giao lại bằng chứng. Thế nhưng cô cần gặp mặt anh trước. Vừa tới nhà giam cô đã khóc sướt mướt. Lần này cô sẽ tự lo liệu. Dù sao đây cũng là chuyện gia đình cô. Trước khi rời đi Vân Liên trao cho Đông Phong một nụ hôn nồng cháy. Cô không quên dặn anh hãy yên tâm. Cô có thể tự chăm sóc bản thân. Vân Liên muốn đích thân giao chứng cứ cho tư lệnh Tần thay vì giao cho Chí Hải. Tư lệnh Tần thừa nhận năm xưa chính ông ta đã đẩy gia đình Vân Liên vào đường cùng. Nếu lúc đó gia đình họ chịu nghe lời thì mọi chuyện đâu thành ra nông nỗi này. Ông cũng không quên khen Vân Liên rất thông minh và chấp nhận điều kiện cô đặt ra. Vân Liên thả vali xuống giao lại chứng cứ cho tư lệnh Tần. Ngày hôm sau báo chí đưa tin rầm rộ. Tư lệnh Tần buôn bột mì kết án tù giam. Vân Liên và Đông Phong cùng ăn trong nhà hàng. Anh vẫn cắt sẵn thịt cho cô như trước đây. Lần này cô mỉm cười nhận lấy. Cô hỏi chuyện hôm đó anh thoát khỏi tù bằng cách nào. Đông Phong muốn đeo nhẫn cho Vân Liên trước rồi mới kể. Khi đó An Nam thông báo cô đem vật chứng đến nhà họ Tần. Binh lính đều đang tập trung ở đó. Lúc này quân đội của Đông Phong tới ứng phó giúp anh thoát ra. Về phần Vân Liên, lần đó cô đưa dao lên nhưng đâm bị hụt. Đông Phong kịp thời xuất hiện bắn Chí Hải ngỏm củ tỏi ngay tại chỗ. Anh cũng bắt luôn tư lệnh Tần. Bây giờ bọn họ có thể thoải mái ôm nhau. Bỗng Manh Manh từ đâu xuất hiện bắn Vân Liên một phát. Vân Liên xỉu trong vòng tay Đông Phong. Tưởng cô đã đi chầu Diêm Vương nhưng không. May mà viên đạn dính vào mặt dây chuyền đồng hồ kỷ niệm cả hai thời sinh viên. Nhờ vậy mà cô không bị gì cả. Hai người ôm nhau hạnh phúc ngập trời. Cả hai chính thức an yên sau bao lần trải qua gian truân. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.